Nếu như bạn là một tín đồ của ngành thời trang thì chắc hẳn bạn phải biết đến Louis Vuitton, Christian Dior hay Hermès. Đằng sau những thương hiệu huyền thoại này chính là tập đoàn LVMH dưới quyền quản lý của vị chủ tịch Bernard Arnault. Ông trùm của ngành hàng thời trang cao cấp, ông là tỷ phú giàu nhất thế giới năm 2023 và là doanh nhân, nhà tài phiệt người Pháp. Từng sa thải đồng loạt 9.000 nhân viên, cuộc đời của Bernard Arnault là một chuỗi những quyết định táo bạo nhưng nó sáng suốt và đầy quyết tâm. Tính đến thời điểm hiện tại thì Elon Musk là người giàu hơn, nhưng nếu tính đến thời điểm chốt giá trị tài sản dòng theo năm thì Arnault mới là người giàu nhất năm 2023. Theo tạp chí Forbes ghi nhận đến ngày 10 tháng 3 năm 2023, dựa trên giá cổ phiếu và tỷ giá hối đoái, Bernard Arnault là người giàu nhất thế giới khi ông sở hữu khối tài sản là 211 tỷ đô la Mỹ, tăng 53 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm 2022. Trong khi đó, Elon Musk, người từng giữ vị trí tỷ phú giàu nhất thế giới năm 2022, bị bốc hơi gần 200 tỷ đô la Mỹ sau thương vụ mua lại mạng xã hội Twitter với giá 44 tỷ đô la Mỹ. Tài sản của Musk cũng giảm 39 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm 2022. Cho những bạn nào chưa biết, Forbes là tạp chí truyền thông của Mỹ, nó được xếp hạng là trang web cập nhật thông tin tỷ phú uy tín nhất từ trước đến nay. Bernard Arnault được mệnh danh là ông trùm của những thương hiệu đắt đỏ nhất thế giới khi ông là chủ tịch kiêm CEO của LVMH, tập đoàn sở hữu 75 thương hiệu thời trang và mỹ phẩm cao cấp. Trong đó có 10 thương hiệu đắt đỏ như Louis Vuitton, Christian Dior, Givenchy và Fendi, 4 thương hiệu bán lẻ cao cấp, Le Position, thương hiệu phát hành báo, Bulgari, thương hiệu trang sức cao cấp, Fred, Sephora và Marc Jacobs, thương hiệu mỹ phẩm cao cấp, Hennessy, thương hiệu rượu và rượu mạnh. 1. Tiểu sử Bernard Arnault, sinh ra trong gia đình có điều kiện, bẩm sinh đã có trí thông minh trời phú. Sinh ngày 5 tháng 3 năm 1949 tại Dubai, miền Bắc nước Pháp. Bernard Arnault may mắn được sinh ra và lớn lên trong một gia đình giàu và có truyền thống kinh doanh. Cha của ông, Julian Arnault, chính là người đã truyền nguồn cảm hứng để Bernard Arnault tạo ra đế chế kinh doanh của riêng mình. Năm 1971, ông tốt nghiệp trường đại học danh giá ở Pháp, École Polytechnique, sau đó ông về làm việc cho công ty của cha mình. Năm 1976, ông đã đề xuất sa thải toàn bộ bộ phận kinh doanh vì thấy họ làm việc không hiệu quả. Ông cũng đưa công ty dấn thân vào đầu tư bất động sản, lĩnh vực này khi đó đang rất tiềm năng. Chính quyết định táo bạo này đã giúp công ty Fazet Savanau của gia đình ông thành công vượt bậc. 30 tuổi, Bernard Arnault kế nhiệm công ty của người cha để trở thành chủ tịch. Tuy nhiên, những khó khăn đầu tiên đã xuất hiện trong sự nghiệp của ông. Năm 1981, khi nước Pháp thay đổi chế độ chính trị, Đảng Xã hội Pháp lên nắm quyền, cả gia đình Bernard Arnault đã phải chuyển đến Hoa Kỳ để sinh sống. Ở nơi đất khách quê người, Bernard Arnault gần như đã phải bắt đầu lại từ đầu với công việc kinh doanh. Trong một lần đến thăm thành phố New York, Mỹ, Arnault vô tình bắt chuyện với một tài xế taxi. Ông hỏi tài xế có biết Tổng thống Pháp lúc đó, Georges Pompidou là ai không? Tài xế taxi lắc đầu trả lời, không, nhưng tôi biết Christian Dior. Câu trả lời này đã khiến Arnault mở rộng tầm mắt về sức mạnh của các thương hiệu xa xỉ. Ông nhớ lại lời nói của mẹ khi ông còn nhỏ, mẹ của Arnault cũng từng kể với ông về thương hiệu Dior. Cho đến khi Pháp đã có được sự ổn định về mặt chính trị, Bernard Arnault mới quyết định về nước để bắt đầu lại. Với số vốn 15 triệu đô la Mỹ đã kiếm được khi làm việc tại Hoa Kỳ, ông dùng nó để đầu tư vào ngành dệt may và thời trang. Bernard Arnault được nhiều người nhắc đến với cái tên người thâu tóm những doanh nghiệp lớn trên thế giới khi ông mua lại các thương hiệu có tên tuổi thời đó như Christian Dior, Le Bon Marché. Bước đi táo bạo và tàn nhẫn của Arnault khi mua lại bút sắc, ông sa thải toàn bộ 9.000 nhân viên và bán hầu hết hoạt động dệt may với giá trị khoảng 500 triệu đô la Mỹ. Hành động này đã tạo nên cái tên kẻ hủy diệt cho Bernard Arnault. Cam kết duy nhất mà tôi đưa ra là làm cho công ty có lãi, ông Bernard khẳng định với các cổ đông. Sau đó, ông đã tiến hành sáp nhập Christian Dior với Le Bon Marché. Louis Vuitton cũng được ra đời trong giai đoạn này. 2. Sự nghiệp của Bernard Arnault với tập đoàn LVMH, từng bước thâu tóm các thương hiệu thời trang cao cấp và xa xỉ. Trong năm 1987, ông nhận được lời mời đầu tư của chủ tịch LVMH, lúc bấy giờ là Henri Jacquard, và chỉ không lâu sau đó, Bernard Arnault đã quyết định đầu tư 1,5 tỷ đô la Mỹ vào LVMH. Ông nắm quyền kiểm soát với 43,5% cổ phần và 35% quyền biểu quyết trong tập đoàn này. Thời điểm LVMH đang đứng trên bờ vực phá sản, Arnault được bầu chọn trở thành chủ tịch hội đồng quản trị của tập đoàn, và ông đã đuổi việc hàng loạt lãnh đạo cấp cao để lựa chọn nhân tài mới hồi sinh tập đoàn. Cũng nhờ quyết định này mà hiệu quả kinh doanh của LVMH
bắt đầu có dấu hiệu hồi sinh trở lại. Với tham vọng đưa LVMH trở thành một trong những tập đoàn sở hữu các thương hiệu xa xỉ bậc nhất thế giới, Bernard Arnault tiếp tục thực hiện việc thâu tóm thêm các thương hiệu có tên tuổi khác như Guerlain, Lauer, Marc Jacobs. Cái tên Bernard Arnault được nhắc đến với nỗi sợ hãi của các đối thủ kinh doanh cho đến sự nể phục dành cho bản tính quyết đoán của ông. Năm 2008, cú bắt tay của Bernard Arnault cùng phù thủy ngành đồng hồ Jean-Claude Biver. Arnault tiếp tục thâu tóm được Hublot ở mức giá tin đồn khoảng 500 triệu đô la Mỹ. Về một nhà với các tên tuổi xa xỉ hàng đầu khác của LVMH, tiếp tục dưới bàn tay dẫn dắt của Jean-Claude Biver, Hublot ngày nay có sức phủ sóng rộng trên nhiều lĩnh vực. Nó được biết đến là bạn đồng hành của Ferrari, nhà tài trợ vàng của FIFA World Cup, một sự kiện bóng đá lớn bậc nhất hành tinh. Những năm tiếp theo, Bernard Arnault tiếp tục dẫn dắt LVMH trở thành một tập đoàn kinh doanh hàng xa xỉ khổng lồ. Lợi nhuận doanh nghiệp tăng trưởng gấp 5 lần, giá trị doanh nghiệp tăng trưởng gấp 15 lần. Tôi tìm kiếm những kiến trúc sư sáng tạo để xây dựng lên những tòa nhà, những căn hộ mới mang đầy tính sáng tạo. Đó chính là điều đã làm nên thành công của tôi, tỷ phú Bernard Arnault chia sẻ. Trong năm 2017, ông Arnault đã gặp gỡ vị Tổng thống Mỹ Donald Trump tại tháp Trump New York ngay sau khi ông Trump nhậm chức để thảo luận về việc mở rộng các nhà máy của LVMH ở Hoa Kỳ. Tháng 4 năm 2018, Arnault đã vượt qua Erman CEO Ortega của Zara để trở thành người giàu nhất trong lĩnh vực kinh doanh thời trang cao cấp. Với việc sở hữu 75 thương hiệu thời trang đắt đỏ nhất thế giới đã giúp cổ phiếu của LVMH tăng đáng kể. Tính đến năm 2020, Bernard sở hữu khoảng 47% cổ phần tại tập đoàn này, giúp ông nâng tổng số tài sản của mình lên 102,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 68 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm 2016. Thời điểm năm 2020, ông là tỷ phú giàu thứ 3 thế giới. Năm 2023, người đàn ông 74 tuổi này đã trở thành người thứ 3 trong lịch sử thế giới có được khối tài sản ước tính trên ngưỡng 200 tỷ đô la Mỹ. Trước đó có Elon Musk của Tesla và Jeff Bezos của Amazon đã đạt được cột mốc này trước khi tài sản của họ giảm xuống sau sự giảm mạnh giá cổ phiếu của các công ty công nghệ. Bernard Arnault được đánh giá là tỷ phú giàu nhất ngành thời trang. Ông đóng vai trò giải quyết các mâu thuẫn giữa các thương hiệu lớn bên trong tập đoàn và thực hiện những thương vụ M&A khó khăn bậc nhất thế giới. 3. Vượt qua Elon Musk để trở thành tỷ phú giàu nhất thế giới. Bernard Arnault đã từng có 2 lần giữ vị trí tỷ phú giàu nhất hành tinh, đó là thời điểm năm 2018 và cuối năm 2022. Cho đến đầu năm 2023, ông đã chiến thắng Elon Musk trong cuộc đua tỷ phú giàu nhất hành tinh với khối tài sản 211 tỷ đô la Mỹ. LVMH vẫn tiếp tục là một thế lực khổng lồ trong ngành kinh doanh hàng xa xỉ, trong đó công lao của vị thuyền trưởng Bernard Arnault là rất lớn. Đừng quên nhấn theo dõi kênh G Bật Mí để không bỏ lỡ những kiến thức hay nhất được cập nhật thường xuyên nhé!